Tiết rơi rồi, bạn thân đến đón tan làm. Tim bà vẽ đấy à? Chuẩn, vẽ tặng bà đó. Ủa, đây cũng là bà vẽ hả? Nãy tôi mới vô e cả. Đi thôi, mau về thôi nào. Hai đứa về kiểu gì đây? Giờ đâu bắt được xe. Tôi tậu hẳn cỗ xe trượt đến giúp bà nè. Cho kéo xe đây. Đừng ăn tuyết nữa, đi thôi nào. Bạn Hiền ơi, đi đi nào. Đi nào, đi nào. Kéo công chúa về dinh thôi nào. Đi thôi. Còn lâu mới về tới nhà. Làm tí thịt xiên nha. Thèm quán này quá rồi. Triển luôn. Anh ơi còn nướng xiên không? Còn em ơi, nhưng không cho mang chó vào nha. Bà nhất định phải ăn quán này à? Bà ăn miếng đi. Ừ. Ăn nè. Chưa no đúng không? Gọi thêm đi. Cho thêm 2 xiên cận nữa nha.